Bạn có lo lắng rằng máy hàng quỹ đạo hiện tại không thể đáp ứng nhu cầu mở rộng sản xuất của doanh nghiệp? TATE mang đến giải pháp hàng mô đun, dễ dàng nâng cấp và mở rộng, phù hợp cho cả dự án nhỏ lẫn dây chuyền quy mô lớn. Sản phẩm của chúng tôi đã được các nhà thầu quốc tế tin dùng trong các dự án lớn, nhờ sự ổn định và khả năng thích ứng cao. Với TATE, bạn hoàn toàn yên tâm phát triển mà không bị giới hạn bởi thiết bị. Liên hệ ngay hôm nay để cùng TATE mở rộng quy mô với sự tự tin tuyệt đối.